Sau bao ngày mình quay đắp ông hổ thì hôm nay mình sẽ quay lại về hành trình sửa chữa đình nha cô chú anh chị. Về sửa chữa này mình không biết nói gì cho hấp dẫn nha cô chú anh chị. Chúc cô chú anh chị xem video vui vẻ nha.